bạn, chào mừng các bạn đến với kênh móc len của Mimi Handmade. Hôm nay Mimi sẽ hướng dẫn cho các bạn móc một cái chiếc hoa 5 cánh như thế này để cho các bạn có thể là trang trí lên áo khoác nè, lên áo thun hoặc là áo len hoặc là áo bằng sợi mùa hè gì đó, rất là dễ thương. Đặc biệt là các bạn có thể là trang trí lên túi xách cũng như là trên nón ha các bạn, rất là đơn giản dễ móc mà hết sức là trend và đang rất là hot luôn á các bạn có thể là tăng size hoặc là giảm size tùy thích nha. Ở đây là những cái mũi móc mà dạng như giả đan á các bạn, rất là mới mẻ nhưng mà cũng không có quá là khó móc đâu các bạn. Mình hướng dẫn cho các bạn rất là chi tiết và cụ thể, thì mình hy vọng là các bạn sẽ móc đẹp ha. Ai cũng sẽ móc được. Nếu mà các bạn móc thành công á, các bạn nhớ comment ở dưới video này để cho cái video mình có cái lượt tương tác ha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều nha. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt đầu móc cái chiếc hoa 5 cánh, cái mũi giả đan này nha các bạn. Thì với cái size bông này nè các bạn, thì mình đo là thành phẩm là 8 cm ha. Mình móc cái kim là 3 mm và mình sử dụng len miêu cotton cuộn 125g, cỡ len là 2 mm á. Nếu mà các bạn muốn nhỏ hơn hay to hơn thì chúng ta có thể là giảm cái size kim lại, là cái điều đầu tiên nè. Nếu mà muốn to hơn thì chúng ta sẽ tăng cái size kim lên, và nếu mà các bạn móc to ra khoảng 10 mấy 20 cm á, thì các bạn sẽ tăng cái số mũi của cái phần màu trắng này nè, và cộng với cái độ cao của cái mũi móc xích này, các bạn tăng lên làm sao mà cho phù hợp ha. Như vậy thì các bạn sẽ trong cái quá trình mình móc ở cái 5 cánh này nè, thì ở đây là mỗi cánh hoa của mình là sẽ có 3 chân móc để mà mình hoàn thiện một cánh. Còn nếu mà các bạn móc cái size lớn hơn khác á, thì các bạn sẽ móc là 4 chân móc ha. Thì cái đó là các bạn sẽ móc rồi các bạn tự canh chỉnh cái đó ha. Tại vì mình chưa móc cái size lớn cho nên là mình chưa chia sẻ cho các bạn được. Nếu mà sau này mình có móc cái size lớn á, size to á, mình có thể là làm thêm một clip nữa cho các bạn ha. Còn hiện tại thì mình sẽ làm cái size là 8 cm này thôi nha. Mình chỉ lưu ý cho các bạn điều đó để cho các bạn dễ hình dung. Cái này là hoàn tất của mình là 15 chân móc ở cái hàng cuối cùng nè. Thì cái to hơn nữa thì các bạn sẽ lấy là 20 đến 25, rồi chúng ta sẽ chia ra là một cánh là 4 chân móc hoặc là một cánh 5 chân móc, tùy theo mà cái độ dài của cánh hoa mà các bạn mong muốn nha. Thì ở đây cái bông mà cái nhụy màu trắng này nè các bạn, thì mình móc kết hàng như bình thường ha. Còn cái nhụy màu hồng này nè là mình móc xoắn ốc. Thì các bạn có thể là thích xoắn ốc thì các bạn móc, còn nếu không thì các bạn cứ móc kết hàng như bình thường ha. Và cái tiếp theo của mình sẽ móc theo kiểu kết hàng nha các bạn. Các bạn sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn. Chúng ta sẽ đưa kim móc qua vòng tròn này, kéo len qua, móc vào cái vòng tròn này nè, 5 mũi móc đơn, 1 2 3 4 5. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo cho cái vòng tròn này nó khít lại, rồi các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Rồi sau khi kết thúc hàng móc thứ nhất á, các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Chúng ta sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, móc 2 mũi móc đơn cùng một chân. Chân móc thứ hai 2 mũi móc đơn cùng một chân. Làm lần lượt mỗi chân móc là 2 mũi móc đơn cùng một chân. Thì hàng thứ hai chúng ta sẽ có là 10 chân móc. Tại vì cái này nó ít hàng á các bạn, cho nên là mình móc kết hàng thì nó cũng đẹp chứ không có gì đâu ha. Rồi móc đến cuối hàng nè, các bạn sẽ trượt mũi, móc lên hàng thứ ba với một mũi móc xích, đâm kim vào chân móc đầu tiên, các bạn móc một đơn. Chân móc thứ hai các bạn móc 2 mũi móc đơn cùng một chân, lặp lại cái cụm này đến cuối hàng. 1 2 1 2. Đến cuối hàng các bạn sẽ có tổng cộng là 15 chân móc.
Rồi chúng ta sẽ móc cái hàng móc thứ tư ha. Mỗi chân móc thì các bạn sẽ móc cho mình mỗi mũi móc đơn cho tới cuối hàng luôn. Các bạn móc lên một mũi móc xích, đâm kim vào chân đầu tiên 1 đơn, chân thứ hai 1 đơn, chân thứ ba 1 đơn và làm lần lượt 15 chân móc là 15 mũi móc đơn nha. Rồi các bạn sẽ móc đến cuối hàng. Móc đến cuối hàng các bạn sẽ trượt mũi kết hàng nè. Rồi các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, chúng ta kéo ra và chúng ta cắt len nha. Bây giờ chúng ta sẽ thay cái len màu trắng ha, hoặc là cánh nào mà các bạn yêu thích á. Rồi bây giờ chúng ta sẽ một chân móc chúng ta sẽ có 2 nhánh đúng không các bạn? Bây giờ chúng ta sẽ đâm kim vào cái nhánh ở bên trong người mình nè. Đây, cái nhánh bên trong người mình nè, cái nhánh bên ngoài chúng ta bỏ ra ha. Bây giờ các bạn sẽ kéo cái len màu trắng này qua, móc lên nè, để cái cọng này nè qua bên đây đi. Đó, để chúng ta kết lại luôn ha. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích, 2, 3, 4. Cái mũi móc xích thứ 5 á, các bạn kéo ra lên xíu ha. Đó. Rồi bây giờ các bạn sẽ xoay ngược cái dãy móc xích này lại nè. Ở phía sau chân móc á, nó có cái đường nhô lên đó các bạn. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân đầu tiên luôn nha. Các bạn sẽ kéo len qua, đâm kim vào chân kế bên, kéo len qua. Chúng ta đã kéo được 2 lần rồi đó. 3, 4. Rồi bây giờ các bạn sẽ, khi mà kéo được 4 lần thì chúng ta sẽ có 5 vòng len trên kim như thế này. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này nè, kéo len qua. Rồi bây giờ các bạn cứ 2 vòng len chúng ta sẽ kéo qua một lần ha. 1, 2, 3, 4, 5. Và bây giờ các bạn sẽ tăng cái chiều cao của cái này lên. Các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên đó luôn. Các bạn kéo len lên lần thứ nhất. Rồi tiếp tục kéo len lần thứ hai ở chân móc kế tiếp. Kéo len lần thứ 3. Kéo len lần thứ 4. Kéo len lần thứ 5. Các bạn có 6 vòng len trên kim nè. Các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên nữa. Các bạn kéo len lên. Rồi bây giờ lặp lại cái giống như lần đầu tiên nè. Cứ 2 vòng len các bạn kéo qua một lần. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi bây giờ các bạn nhớ ha, chúng ta sẽ kéo qua 6 lần. 6 lần là cái đỉnh điểm nhất của cái cánh hoa của chúng ta ở với cái size này ha. Chúng ta sẽ không có vượt qua 6 lần nha các bạn. Rồi bây giờ chúng ta kết thúc cái chân móc đầu tiên, chúng ta sẽ móc qua cái chân móc thứ hai nè. Bây giờ các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên luôn. Chúng ta sẽ không có tăng size nữa, chúng ta sẽ làm nó ngang qua nè các bạn. Rồi bây giờ các bạn sẽ kéo lần thứ nhất, kéo lần thứ hai, kéo lần thứ 3, lần thứ 4, lần thứ 5. Rồi bây giờ đâm kim vào cái chân móc kế bên lần thứ 6. Đó, bây giờ các bạn cứ 2 vòng len chúng ta kéo lên lần nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi y hệt như cái bên đây đúng không các bạn? Rồi cái chân móc này chúng ta sẽ còn thêm một lần nữa ha. Còn thêm một lần kéo như thế nữa. Rồi các bạn cứ đâm kim vào chân đầu tiên. 1, 2, 3, 4, 5. Rồi đâm kim vào chân thứ hai, kéo lên lần nữa. Cứ 2 vòng len các bạn kéo một lần. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi kết thúc cái chân móc thứ hai, chúng ta đã được 4 cái xương như thế này nè các bạn. 1, 2, 3, 4 ha. Rồi bây giờ tới tiếp tục cái chân móc thứ ba nè.
các bạn cũng sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên này, kéo lên 1 2 3 4 5. Rồi bây giờ đâm kim vào nửa cái nhánh bên trong người mình này ha, của chân móc thứ ba bên đây. Rồi cứ 2 vòng các bạn kéo một lần, 1 2 3 4 5 6. Rồi bây giờ chúng ta sẽ hạ size nó để bằng với cái hàng đầu tiên của chúng ta nè. Các bạn sẽ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên nè, các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, kéo len qua, thực hiện một mũi trượt. Rồi bây giờ ở chân móc thứ hai các bạn sẽ đâm kim và kéo len 1 2 3 4. Rồi đó, bây giờ được 5 vòng len trên kim y hệt như là cái đầu tiên rồi đó các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc thứ ba này, kéo len. Rồi bây giờ cứ 2 chân móc các bạn lại kéo qua nè, 1 2 3 4 5. Rồi như vậy là bằng nhau rồi ha. Bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi thẳng xuống dưới này để gây nên cái cánh hoa tiếp theo. Rồi đâm kim vào cái chân móc đầu tiên, trượt mũi, chân móc thứ hai, trượt mũi, chân móc thứ ba, trượt, chân móc thứ tư, trượt. Rồi trượt mũi vào cái chân móc thứ ba này, cái chân móc thứ ba ở phần màu vàng á, các bạn sẽ trượt mũi. Rồi bây giờ chúng ta móc cái cánh hoa tiếp theo thì chúng ta sẽ trượt mũi qua cái chân móc kế bên. Đây các bạn, đây chân móc kế bên nửa nhánh này ha, các bạn sẽ trượt mũi qua. Rồi bây giờ tiếp tục chúng ta sẽ móc lên 5 mũi móc xích, 1 2 3 4 5. Rồi bây giờ quay ra đằng sau, chúng ta lại kéo nè, 1 2 3 4. Rồi bây giờ trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên, cứ 2 vòng kéo một lần, 1 2 3 4 5. Tăng size lên, móc lên một mũi xích. Rồi bây giờ đâm kim vào chân đầu tiên, 1 2 3 4 5. Trượt mũi vào cái chân đầu tiên của phần màu vàng, 2 lần kéo qua, 2 vòng là kéo một lần. Vậy là chúng ta kéo được 6 lần. Giữ nguyên size này, móc vào chân đầu tiên, kéo lên, kéo lên. Rồi chúng ta sẽ kéo lên tới cái chân móc đầu tiên này. Rồi bây giờ qua cái chân móc kế bên, các bạn sẽ móc qua cái chân móc kế bên nè. Rồi các bạn lại kéo qua, kéo qua. Chân móc kế bên là chân móc thứ hai của cái cánh này. Rồi bây giờ chúng ta lại lặp lại một lần nữa ở cái cánh, ở cái chân móc thứ hai của phần màu vàng, y hệt như cái hàng vừa nãy. Rồi kéo lên. Như vậy rất là dễ dàng đúng không các bạn? Các bạn làm là các bạn quen liền. Rồi bây giờ chúng ta sẽ móc vào cái chân móc thứ ba của cái phần màu vàng, cũng giữ nguyên cái size này. Các bạn lại lặp lại cái hàng mà chúng ta vừa móc. Rồi bây giờ chúng ta sẽ trượt mũi nè. Đây, các bạn trượt mũi vào cái chân móc này nè, bỏ cái chân móc mũi dời đó đi. Rồi cứ 2 mũi chúng ta sẽ kéo lên lần. Rồi bây giờ chúng ta hạ size nè, trượt mũi vào cái chân móc đầu tiên. Rồi từ chân móc thứ hai các bạn lại kéo. Đó, bây giờ chúng ta lại trượt mũi, kéo lên ở cái chân móc thứ ba chứ. Rồi bây giờ các bạn lại kéo lên qua. Rồi bây giờ móc cái cánh thứ ba
thì các bạn lại trượt mũi. Và bây giờ các bạn sẽ làm tương tự như thế tới cái cánh hoa cuối cùng là cánh hoa thứ 5 nha các bạn. Đó, bây giờ muốn gây nên cánh mới thì các bạn sẽ đâm kim vào cái chân móc kế bên, trượt mũi, rồi các bạn lại móc lên 5 mũi, rồi các bạn cứ làm ha nè, cứ 2 cái là chúng ta sẽ vào một cái chân móc nè các bạn, 1 2 phải không, là chân móc đầu tiên, 1 2 là chân móc thứ hai nè, 1 2 là chân móc thứ ba. Đó, cứ 6 cái này, 6 cái xương này là 3 chân móc, 2 4 6. Rồi bây giờ bạn sẽ hoàn thiện 3 cái cánh còn lại ha, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Mình đã trượt mũi tới cái chân cuối cùng rồi nè các bạn. Bây giờ còn một cái phần trượt vào cái phần màu vàng á, chúng ta cũng sẽ làm cái điều này luôn ha. Rồi bây giờ các bạn sẽ móc lên một mũi móc xích đi, kéo ra một cái đoạn len và các bạn sẽ cắt len. Bây giờ chúng ta sẽ coi mấy cái len thừa nè các bạn sẽ đưa nó vào trong mũi móc luôn nha. Đó, màu nào các bạn sẽ để vô màu đó, rồi mình sẽ gặp lại các bạn nha. Rồi bây giờ chúng ta sẽ canh chỉnh lại cái cánh hoa ha. Ở cái cánh hoa này các bạn có thể là trang trí áo cardigan nè, hoặc là mấy cái áo mùa hè, sử dụng mấy cái sợi hè mà làm áo dây rồi đó các bạn, rất là dễ thương. Hoặc là những cái túi á, cái túi thì các bạn có thể là đính lên trên mấy cái túi nè, cũng hết sức là đáng yêu luôn á các bạn. Hoặc là các bạn có thể là trang trí nón ha. Nói chung là chúng ta thích cái gì thì chúng ta sẽ kết vào trong cái sản phẩm đó thôi, rất là đơn giản, dễ thương và nó rực rỡ nữa, đúng không các bạn? Trời ơi, xinh xỉu luôn á. Mũi móc của mình cũng khá là đơn giản đúng không các bạn? Mình hy vọng là các bạn sẽ yêu thích cái mẫu hoa 5 cánh này ha. Nếu mà các bạn yêu thích đó, các bạn nhớ nhấn like video này giúp mình nha, và bình luận ở phía bên dưới ủng hộ Mimi bằng một cái lượt đăng ký kênh nha các bạn. Mình cảm ơn các bạn rất nhiều luôn, và mình cũng cảm ơn các bạn đã dành thời gian ra theo dõi hết video này và thực hiện cái mẫu hoa này cùng mình nha. Bây giờ mình xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở những clip sau. Bye bye.